Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau ngày hôm qua, hình ảnh Viêm Đế Cực Cháy đã xuất hiện khắp các trang mạng xã hội. Thậm chí, ngay cả bên Trung Quốc, cái tên Tiêu Viêm còn xuất hiện rầm rộ hơn với top 1 tìm kiếm. Và có lẽ, hình ảnh cực cháy của Viêm Đế sẽ còn gây bão trong nhiều ngày tới đúng không nào các bạn? Tuy vậy, Viêm Đế đó chỉ là hình ảnh ở bộ phim Đại Chúa Tể mà thôi. Còn Viêm Đế hàng xịn bây giờ, anh ta với cái tên Tiêu Viêm mới đang ở cấp bậc đấu hoàng và đến Trung Châu tung hoành thiên hạ. Có thể nói, lần đi tới Trung Châu lần này, Tiêu Viêm cùng đám cường giả combat cực căng. Đầu tiên, Tiêu Viêm đánh bại Hồng Thần rồi lấy mạng hắn ta, khiến cả Hồng gia tức giận. Không chỉ có họ, lần này Phong Lôi Các bị mất đệ tử xuất chúng, bọn họ cũng phẫn nộ không kém, bởi thế mà Tiêu Viêm đã bị hai thế lực cùng lúc vây công. Trong tình huống đó, Tiêu Viêm đã phải dùng ra Địa Yêu Khôi để cùng Bắc Trầm Vân, tứ trưởng lão của Phong Lôi Các cấp bậc đấu tông tứ tinh đối chiến. Còn mình, Tiêu Viêm liền dùng một sen định đoạt số phận của Hồng gia. Ăn một sen đó, những tên đấu vương dính phải đều bỏ mạng trực tiếp. Những tên đấu hoàng, bọn họ thoi thóp cũng bị Tiêu Viêm một chiêu làm cho tàn phế, ngay cả Hồng Lập, gia chủ Hồng gia cũng thế. Tuy nhiên, trước khi bị phế, hắn ta đã kịp gọi cha mình là Hồng Thiên Khiếu, đấu tông ngũ tinh đi tới cứu viện. Cũng bởi thế, ngay khi gã đấu tông kia xuất hiện, Tiêu Viêm đã phải bày ra kế dụ Hồng Thiên Khiếu đi ra chỗ khác. Nhân cơ hội đó, Tiêu Viêm liền cho lão gia hỏa Bắc Trầm Vân ăn một chưởng khai sơn ấn, khiến hắn ta bị trấn bay xuống mặt đất. Thừa dịp tên kia trọng thương, Địa Yêu Khôi đã bẻ ngón tay của tên kia và lấy đi nạp giới trên tay hắn rồi cùng Tiêu Viêm tẩu thoát. Sau đó, tìm một hang động, Tiêu Viêm liền trị thương hồi phục cơ thể. Xong xuôi, anh ấy lập tức lấy ra nạp giới của Bắc Trầm Vân và lấy được một quyển công pháp. Nhìn kỹ, Tiêu Viêm liền phát hiện ra đây chính là Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, địa giai cao cấp đấu kỹ, bộ công pháp trứ danh của Phong Lôi Các. Nghiên cứu nó một hồi, Tiêu Viêm mới hiểu đây vẫn là chưa đủ, bởi thế anh ấy liền cất nó đi và tiến hành khu trừ ấn ký. Không lâu sau, ở bên ngoài, hai lão gia hỏa Bắc Trầm Vân và Hồng Thiên Khiếu trị thương xong đã liền tới tìm Tiêu Viêm. Và Tiêu Viêm cũng chẳng ngại, với tính cách động là đánh đến là đón. Ngay khi đám người kia tới, anh ấy lập tức xuất hiện đối đầu với hai gã đấu tông cường giả. Lấy ra Địa Yêu Khôi, Tiêu Viêm liền để nó cùng Hồng Thiên Khiếu giao chiến. Còn mình, Tiêu Viêm mượn lực của Diệu lão, anh ấy thi triển ra một đòn công kích ngang ngửa bát tinh đấu tông, đánh ra khiến Bắc Trầm Vân không thể đỡ nổi và phải bỏ chạy. Đáng tiếc, Tam Thiên Lôi Động của Tiêu Viêm còn nhanh hơn cả tên kia một bậc. Bởi vậy mà chỉ tích tắc sau, hắn ta đã được Tiêu Viêm tặng cho một đòn bát cực băng, rồi vài đợt huyền trọng xích trần bay xuống mặt đất, thân thể tràn đầy thương tích. Thấy tình hình không ổn, Hồng Thiên Khiếu đem theo vài gã đấu hoàng liền bỏ chạy mất mật, mặc kệ Bắc Trầm Vân. Còn lão gia hỏa Bắc Trầm Vân đứng trước Tiêu Viêm, hắn ta quyết định tự bạo. Đáng tiếc, Tiêu Viêm đã dùng ra không gian phong tỏa bao trùm hắn ta lại, sau đó thân thể lập tức phóng đi. Trong khoảnh khắc tên kia tự bạo, toàn bộ nơi đây như sáng bừng, một vụ nổ chấn động vang ra. Đến khi mọi thứ qua đi, thân thể Bắc Trầm Vân liền tan biến, chỉ còn lại linh hồn ẩn nấp trong gốc cây, nó cũng bị Tiêu Viêm phát hiện. Dùng hấp lực hút lấy linh hồn kia, Tiêu Viêm liền một tay bóp nát và tiễn linh hồn hắn ta về với cát bụi. Làm xong mọi chuyện, anh ấy nhanh chóng rời đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại một hang động nhỏ. Ngay lập tức, anh ấy liền cùng Thiên Hỏa Tôn giả trò chuyện. Theo lời ông, thực lực của mình đã khôi phục đến bát tinh đấu tông, bởi thế cũng cần có một thân để thực lực trở lại đấu tôn như trước. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng gật đầu đồng ý. Trao đổi xong, anh ấy liền lấy ra một viên hoàng cực đan và ăn vào rồi bắt đầu hấp thu nó. Theo thời gian trôi qua, trong cơ thể Tiêu Viêm đã có những thay đổi cực kỳ lớn, kinh mạch và đấu khí không ngừng vận chuyển. Cứ thế, Tiêu Viêm vượt qua thất tinh rồi tiến vào bát tinh, cuối cùng là dừng ở cửu tinh đấu hoàng. Chỉ còn một chút nữa, cánh cửa đấu tông đã ở rất gần. Làm xong mọi thứ, Tiêu Viêm quyết định đi tìm một cái không gian trùng động rồi rời đi khỏi nơi này. Thế nhưng, vừa đến một tòa thánh, Tiêu Viêm phát hiện mình đã bị truy nã. Bên cạnh đó, Phong Lôi Các còn đem Hàn ra giam lỏng chờ mình tới. Với tính cách và bản lĩnh của mình, thấy bằng hữu gặp khó, Tiêu Viêm chắc chắn sẽ không ngại. Bởi vậy, mang theo khí thế lôi đỉnh, anh ấy đã liền tới Hàn gia. Nhất thời, khi Tiêu Viêm tới cũng là lúc trời đổ cơn mưa tầm tã, rất nhiều cường giả đấu hoàng đã tới bao vây Tiêu Viêm lại. Thế nhưng, chỉ tích tắc sau, hơn chục tên đã bị Tiêu Viêm đánh tan. Đứng giữa trời, mang theo thanh âm lạnh lẽo, Tiêu Viêm nói: "Ba vị trưởng lão, nếu như muốn bắt Tiêu Viêm ta thì nên tự động thủ đi." Nghe thấy thanh âm này, ba tên đấu tông ngũ tinh cũng liền xuất hiện. Không lâu sau, Hồng Thiên Khiếu cũng tới. Lúc này, đứng trước Tiêu Viêm là 4 gã đấu tông ngũ tinh thực lực cực mạnh. Và liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ phải làm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!